Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vlog của Nguyễn Huy. Trước khi mà bước vào chương trình đọc truyện của ngày hôm nay thì Huy xin thay mặt Tiểu Bá Vương gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã ủng hộ tác phẩm đầu tay của em ấy. Em ấy có đôi lời nhắn gửi đến tất cả các bạn. Đó là Tiểu Bá Vương đã đọc hết tất cả những bình luận góp ý của các bạn ở trên video truyện hồi ức. Tiểu Bá Vương rất cảm ơn quý khán giả đã góp ý chân thành và sẽ dựa vào những cái góp ý đó để mà rút tỉa cho mình những kinh nghiệm để có thể sáng tác ra những tác phẩm hay hơn, chất lượng hơn để phục vụ cho quý bà con nhé. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi đến tập truyện thứ 2 của Tiểu Bá Vương, mang tựa đề là Báo Oán. Thì tập truyện này Tiểu Bá Vương hoàn thành ngay sau truyện hồi ức. Cũng rất mong là sẽ nhận được sự ủng hộ của các bạn. Đừng quên là khi nghe truyện, nếu cảm thấy có vấn đề gì cần góp ý, cứ mạnh dạn bình luận ở phía bên dưới video. Tiểu Bá Vương đọc và sẽ rút về những kinh nghiệm cho mình. Cũng đừng quên nhấn vào nút đăng ký và nhấn vào biểu tượng cái chuông để mà nhận được thông báo mỗi khi Huy upload truyện mới nhé. Mời các bạn cùng nghe truyện. Mời các bạn cùng lắng nghe truyện ma kinh dị Báo Oán, tác giả Tiểu Bá Vương. Ôi ghê quá, nó chết rồi. Xác ở đầu làng kìa, chúng mày ra coi đi, ghê lắm. Tiếng những đứa trẻ giục nhau đi coi thằng còi. Nó bị người ta đánh chết, xác vẫn nằm ở đầu làng. Khi đó thằng Nam đang trên đường trở về. Vậy là cậu đã đi học xa nhà gần 1 năm trời nay mới có dịp trở về quê. Cậu ôm trong lòng chiếc ba lô chứa đầy những món quà. Cái áo này là của mẹ. Áo mẹ cũ hết cả rồi. Còn đây là cái thắt lưng cho bố. Có được cái này bố đi ăn cổ chắc diện lắm đây. Còn cuối cùng nơi góc nhỏ là cặp quần đùi cho thằng còi. Nghĩ tới nó Nam lại thấy buồn cười. Lớn rồi mà có mặc quần xịp gì đâu. Thôi thì mua cho nó đôi quần đùi này, mặc vô cho đỡ ngại. Nhìn ngắm những món quà làm cho cậu háo hức mong được trở về càng sớm càng tốt, để đem tặng cho những người mà cậu yêu thương. Chắc hẳn là họ sẽ rất thích. Bác Tài ơi, còn bao lâu nữa mới tới Đào Mỹ chứ bác? Tiếng bác Tài vọng lại. Sắp rồi con. Chuẩn bị đồ xuống dần đi là vừa rồi đó. 15 phút sau, xe dừng lại ở đầu xã. Bước xuống xe, Nam hít cho mình một hơi thật dài, kẻ lắc đầu cười. Đúng là không khí ở quê á, trong lành hơn hẳn ở trên thành phố ha. Nhìn xung quanh, Nam bắt gặp vài người lớn tuổi vừa đi vừa bàn tán. Như một phép lịch sự, cậu chào hỏi mọi người. Dạ con chào cô. Cháu chào bà. Ngoan, mới học về hả con? Dạ đúng rồi. Còn khoảng 200 mét nữa là đến làng mình. Cậu thấy lạ một điều, sao hôm nay ngoài đường đông người như vậy? Chẳng quan tâm, cậu vừa đi vừa huýt sáo yêu đời. Lâu lắm rồi mới được về quê, quang cảnh đúng là thay đổi quá nhiều. Gần đến đầu làng cậu thấy ở đó đang tụ tập rất đông người. Không hiểu chuyện gì xảy ra, cậu lại gần xem. Sát lại gần, bên cạnh người ta bàn ra tán vào. Trời ơi, bị người ta đánh chết, khổ quá. Vậy là Nam cũng đã hiểu làng mình đang xảy ra một vụ án mạng. Nhưng là ai đây? Vừa về cậu không muốn thấy chuyện xui xẻo này. Đang định đi thẳng về nhà thì một âm thanh đập vào tai khiến cho cậu chết lặng. Trời ơi, thằng còi đó, cái thằng đần đần ở làng mình đó. Thằng còi trong làng chỉ có duy nhất mình nó, là thằng bạn thân của Nam. Giây phút nghe thấy tên còi, cậu cảm thấy cả thế giới này như sụp đổ. Cậu quay người lao vào trong đám đông. Mọi người mau tránh ra giúp con với. Cậu dùng hết sức bình sinh cố gắng lách người vào bên trong. Và cậu sững người. Đúng là thằng còi đang nằm đó. Người nó toàn máu là máu. Trên đầu nó vẫn nguyên một vết dao chém. Dao chém kéo dài hết cả khuôn mặt. Nơi vết chém bị tách ra làm hai bên, mỡ trắng lộ ra, cùng máu khô vẫn còn đọng lại. Hai mắt mở to trợn trừng,
Khuôn mặt đã biến dạng. Nhưng làm sao Nam không thể nhận ra được chứ? Nó là thằng bạn chí cốt của cậu mà. Nam gục xuống, hai tay cậu nắm lấy tay nó. Cậu khóc, miệng miếu máu thều thào. Coi, tao về rồi nè, tao Nam nè, tao về chơi với mày nè. Khoảnh khắc Nam gục xuống, cả đám người cũng chết lặng theo. Mấy anh công an dù không muốn vẫn phải kéo Nam ra, bởi họ chuẩn bị khám nghiệm tử thi. Nè Nam, em cố vượt qua đau thương, để bọn anh làm xong việc thì đưa bạn em về nhà. Bố cậu cũng có ở đó. Ông thay mặt người nhà làm việc với công an, bởi mẹ thằng Còi đã quá sốc khi cậu con trai bị người ta đánh chết. Bà đã ngất liệm, được mẹ Nam chăm sóc trên trạm xá. Nam bị kéo ra. Cậu giãy nảy, cậu phải ở bên nó lúc này. Cậu không muốn rời xa nó. Thấy con trai thương quá, khiến cho ông Tuấn không cầm được nước mắt. Ông chạy lại ôm lấy cậu. Nam, con bình tĩnh lại con. Nam thấy bố, cậu nắm lấy tay ông. Là thằng Còi. Ai giết nó vậy bố? Ông Tuấn vẫn không biết trả lời con trai như thế nào. Ông né tránh ánh mắt của nó. Khuôn mặt Nam bần thần, tay cậu rung lên. Ông ôm lấy cậu. Đến đi con. Bố xin lỗi. Bố xin lỗi. Bố khóc, khiến cho cậu biết mình phải bình tĩnh hơn. Cậu ôm lấy bố. Bố đưa cậu ra ven đường ngồi đợi công an làm việc. Chờ đợi đối với Nam, cảm giác mỗi giây trôi qua giống như cả thiên niên kỷ. Cậu lấy hai tay ôm lấy mặt mà khóc. Lúc lúc cậu lại ngước lên nhìn qua. Thằng bạn của cậu, nó vẫn nằm đó. Nó chết thật rồi. Công an làm việc đến trưa thì gia đình được mang thi thể về mai táng. Ông Tuấn đánh xe cải tiến để mang thi thể thằng Còi về. Nam vén áo kéo xe. Kẻ nhìn lại nó, cậu thì thào. Còi à, để tao đưa mày về. Dòng người đông đúc đi theo sau. Một số người cũng muốn ra tay giúp, nhưng Nam quay lại, hai mắt đỏ ngầu bởi các tơ máu. Cậu lạnh lùng nhìn họ. Tôi không khiến các người đừng động bàn tay bẩn thỉu vào người nó. Bộ dạng của Nam khiến cho một số người lớn chỉ biết thở dài. Ông Tuấn đã trở về chuẩn bị trước, còn mình cậu là mệt, nhưng không sao cả. Cậu muốn làm điều này một mình. 2 ngày viếng thằng Còi, nhiều người trong làng đến thắp nhang chia buồn cùng với gia đình. Nam ngồi đó bên cạnh quan tài. Mỗi người đến, nó lại đưa ánh mắt khinh bỉ nhìn họ. Thằng Còi nó sẽ không muốn thấy những con người này. Người trong cái làng này đối xử bất công với nó quá nhiều. Ngày chôn cất thằng Còi, nhìn mặt nó lần cuối, những ký ức trong Nam ùa về. Nam không còn nhớ cậu quen thằng Còi từ bao giờ, bởi cậu sinh ra, thằng Còi đã có trên đời này rồi. Thằng Còi hơn cậu 7 tuổi, nhà ở cạnh bên. Từ nhỏ nó đã chơi thân với cậu. Thằng 7 tuổi chơi thân với thằng 1 tuổi. Nghe thật buồn cười. Nhưng đúng vậy, ngoài cậu ra, thằng Còi chẳng thể chơi được với ai cả. Nó mồ côi cha, lại bị bệnh động kinh. Do vậy mà nhiều người trong làng không cho con họ chơi cùng với nó, vì người ta sợ. Người ta sợ những cái sợ gì đó. Từ lúc nó là một đứa trẻ, thì có lẽ người ta cũng không biết đâu. Mẹ nó phải đi làm, không ai chơi cùng, vì thế nó cứ lủi thủi chơi một mình. Cho đến một ngày cậu xuất hiện. Nghe mẹ kể từ lúc cậu sinh, nghe tiếng cậu khóc, nó chạy qua đứng lấp ló ở cửa nhìn vào trong. Ngày nào cũng vậy, mẹ thấy thương nó mới cho nó vào nhà chơi cùng. Ban đầu mẹ cũng sợ, nhưng dần dần mẹ thấy tính nó hiền lành, có làm gì hại ai bao giờ đâu, mới bắt đầu cho sờ tay, hôn lên má cậu. Nè Còi, lại đây chơi với em con. Ngoài cửa nó nghe tiếng mẹ gọi, mới sượng sùng bước vào.
Nó nhìn cậu ánh mắt âu yếm, vừa cười vừa sợ. Em bé. Cứ thế ký ức của cậu hình thành đã có nó. Lớn hơn một chút cậu có thể chơi cùng những đứa trẻ trong làng, trong khi nó vẫn vậy, chỉ có thể chơi với duy nhất mình cậu. Khi cậu chơi với đám bạn, nó chỉ đứng ở từ xa nhìn cậu. Đã có lúc cậu muốn nó và chúng bạn chơi cùng, nhưng cơn động kinh đã chấm dứt cơ hội hòa nhập xã hội cuối cùng của nó. Hôm ấy là ngày nó vui hơn bao giờ hết. Nhờ cậu mà nó được chơi cùng lũ trẻ trong làng. Nhưng số phận đã sắp đặt. Nó bị ngã, đầu nó đập xuống đất, miệng nó sùi bọt trắng xóa, khiến cho lũ trẻ hoảng sợ bỏ chạy. Kể cả chính cậu cũng sợ nó. Sau ngày hôm đó cậu nghe theo đám trẻ, chính thức không chơi với nó nữa. Ánh mắt nó buồn buồn nhìn cậu khiến cho cậu bứt rứt vô cùng. Nhưng cuối cùng cậu vẫn chọn con đường cạch mặt nó. Thằng Còi lại tiếp tục trở lại những ngày tháng lủi thủi một mình. Có lần thằng Còi cướp đồ chơi và bị bọn trẻ đánh. Nó ôm đầu lầm lì. Lũ trẻ rủ cậu cùng đánh nó. Cậu lưỡng lự, nhưng sức mạnh của đám đông khiến cho cậu đành ra tay. Nó nhìn cậu khóc. Chẳng phải nó lì lắm sao? Vậy mà nay nó lại khóc. Nó cũng có tình cảm đó. Nó cảm thấy tủi thân khi người bạn duy nhất đánh nó. Ngày trước, dù là trên danh nghĩa cạch mặt, nhưng hễ cậu về nhà nó lại chạy qua muốn chơi cùng. Nhưng nay nó không còn khoa nhạc cậu nữa. Cậu muốn xin lỗi nó, nhưng lại không đủ can đảm. Cậu sai thật rồi. Những ngày sau thì đám trẻ liên tục tìm ra những trò để trêu đùa bắt nạt nó. Nhìn nó bị người ta nhổ nước bọt, đập gạch vào đầu, cậu cũng biết sót. Cậu tỏ ý không muốn tiếp tục thì bị lũ trẻ cô lập. Và lúc đó lại chính thằng Còi tìm đến chơi cùng cậu. Nó đã ở bên cậu, trở thành người bạn thân nhất của cậu. Lớn lên, cậu tự hứa với bản thân mình sẽ luôn ở bên cạnh chăm sóc và bảo vệ cho nó. Nhưng bây giờ đây, cậu chẳng thể bảo vệ nổi nó. Và nó không chỉ bị bắt nạt, mà còn bị người ta đánh chết. Ngồi bên thi thể của nó, cậu khóc. Cậu tự trách mình đã không hoàn thành trách nhiệm. Nó chết rồi. Tận lúc chôn cất, mắt nó vẫn còn trợn ngược không chịu khép lại, dù đã làm mọi cách. Bởi cái chết của nó quá oan ức. Hung thủ sát hại nó là 3 tên thanh niên làng bên. Chúng nhờ quan hệ và tiền bạc đã thoát trắng án. Vụ án khép lại với lý do tự vệ chính đáng trước một kẻ lên cơn động kinh. Xã hội đã quá bất công với nó, từ khi nó được sinh ra cho tới tận lúc chết đi. Những ngày sau đó cậu chỉ biết cắm đầu vào rượu để quên đi nỗi buồn, nỗi căm hận trong lòng cậu. Những kẻ ác vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, nhưng chúng lại không biết rằng thứ gì đang chờ đợi chúng. Một trong 3 tên gây ra vụ án mạng đầu tiên là thằng Long. Nhà nó khá giả cho nên suốt ngày bay nhảy trong các quán hát ngoài thị trấn. Xảy ra vụ việc đó, bố mẹ đã cấm hãm nó ở nhà, nhưng thói quen ăn chơi đã ngấm vào máu, khiến cho nó đã trốn ra ngoài cùng với lũ bạn, tiếp tục những cơn phê pha. Ê Long, tao không ngờ mày vẫn chưa phải đi tù luôn đó. Thằng Long vẻ mặt nó đắc ý. Chỉ là giết một con chó thôi mà. Lúc đó mày không có tưởng tượng được đâu, cái vẻ mặt đáng thương của nó. Trời ơi, tới bây giờ tao vẫn còn ám ảnh nè. Đêm nay á, cậu dạy đèn cho tao đi, tao bao hết. Thế là chúng nó tiếp tục cuộc vui cùng bạn bè. Đến 1 giờ đêm thì nó mới chịu về. Nó đi con xe cướp về nhà giữa đêm khuya thanh vắng. Nhưng nó chẳng sợ, bởi nó đã quá quen với những đêm như thế này. Trên đường, Long thấy có bóng dáng một người thấp thoáng đứng bên lề.
Nó không bận tâm mà tiếp tục rít ga đi tiếp. Đi ngang người đó, và sự tò mò khiến cho nó đưa mắt sang nhìn. Một khuôn mặt quen thuộc đang nhìn nó. Long hốt hoảng cố vít chân ga thật nhanh. Nó phải rời khỏi nơi này càng nhanh càng tốt. Nó chạy. Vừa chạy nó vừa ngoảnh lại nhìn. Khuôn mặt ấy vẫn đứng đó và đang mỉm cười với nó. Lần đầu tiên trong đời Long biết như thế nào là sợ. Tay nó rung lên bần bật, mặt nó tái dần đi. Nó phóng xe với tốc độ kinh hoàng. Nó không còn biết mình đã chạy được bao xa, thì một hơi thở lạnh lẽo từ phía đằng sau phả thẳng vào cổ nó. Long biết cái gì đang ở ngay sau lưng. Nó quay mặt lại nhìn. Vẫn là cái khuôn mặt ấy. Khuôn mặt đầy máu đang dí sát vào mặt nó. Da mặt của nó cảm nhận được sự nhớp nháp kinh tởm. Sự sợ hãi khiến cho nó mất lái. Chiếc xe đổ xuống kéo lê một đoạn dài. Từng mảng da thịt trên cơ thể Long bám xuống lòng đường. Mắt nó bị một cành cây chọc sâu vào bên trong, lồi hẳn ra ngoài. Nhưng Long vẫn sống. Nó đứng dậy đưa tay lên túm lấy cành cây rút mạnh. Máu theo đó mà phúng ra. Một bóng người chậm chậm tiến lại gần nó. Nó bỏ chạy với hy vọng sống sót ít ỏi. Trên cơ thể nó vẫn còn những mảng thịt đỏ. Máu từ đó không ngừng rơi xuống. Chạy được 10 mét nó bỗng gục ngã. Bóng người ấy vẫn đang từ tốn tiến lại gần. Nó cố gắng lết đi từng đoạn cho tới khi ngừng thở. Nó chết ở ngay cổng làng, chỗ mà thằng Còi bị sát hại. Cái chết của thằng Long khiến cho mọi người bắt đầu bàn tán liệu có liên quan gì đến thằng Còi. Qua giám định người ta xác định là nó chạy xe ẩu dẫn đến tự ngã mà chết. Thằng Long chết trùng hợp ngay cái nơi mà thằng Còi tử nạn, khiến cho hai thằng còn lại bắt đầu lo lắng. Còn với Nam, cậu mong chúng càng chết sớm càng tốt, để đền mạng cho thằng bạn thân của cậu. Tùng vừa nhận được tin cái chết của thằng Long. Cậu cảm thấy thấp thỏm sau vụ việc thằng Còi. Bố mẹ đã đưa cậu ra Hà Nội, ở nhà một người chú lánh nạn một thời gian. Giờ đây ngồi trong phòng, cậu khẽ đưa mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Dù không thấy gì, nhưng cậu vẫn chưa hề thấy an tâm. Đêm ngủ cậu cẩn thận đóng kín hết tất cả cửa sổ. Phòng cậu điện mở sáng như ban ngày. Như vậy mới giúp cậu an tâm được thêm phần nào. Cậu trùm khăn kín đầu, chìm vào trong giấc ngủ. Trong mơ, cậu thấy thằng Long, thằng bạn mới chết của cậu. Hình dạng nó chẳng giống như con người. Nó thôi thóp. Tùng à, nó sắp tìm tới mày rồi đó. Nó là ai? Nó Thằng Long mặt hoảng hốt chẳng nói nên lời, đưa tay chỉ về phía đằng sau cậu. Tùng như chết lặng. Cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Cậu từ từ quay mặt lại, thét lên một tiếng hãi hùng. Tùng đã thấy nó. Vậy là nó tìm đến cậu thật rồi. Cơn ác mộng khiến cho Tùng chợt bừng tỉnh. Mồ hôi nhễ nhại. Cậu thở phào nhẹ nhõm vì đó chỉ là một giấc mơ. Trong phòng đèn vẫn sáng, còn cậu thì không thể ngủ tiếp. Cậu định đi rửa mặt cho tỉnh táo, thì ngoài sân con chó nhà ông chú bỗng dưng sủa lên từng tiếng. Có thứ gì ngoài đó. Tim cậu như bị thắt lại. Một sức hút vô hình khiến cho Tùng bước về phía cửa sổ. Cậu rón rén từng bước đến cạnh cửa sổ. Cậu đưa ánh mắt lo lắng nhìn ra bên ngoài. Ngoài sân, đèn hiên vẫn sáng. Mọi thứ không có gì khác lạ.
Đột nhiên tiếng gõ cửa dồn dập khiến cho Tùng giật bắn mình. Cậu đưa ánh mắt sợ hãi quay lại nhìn. Cậu lấy hết can đảm tiến lại gần. Một tay túm lấy cái ghế, tay còn lại rung lên bần bật, đưa tay giới lấy cái chốt cửa. Cậu giật mạnh, cánh cửa mở ra. Cậu đưa ghế lên cao. Chết đi. Nè Tùng, con làm gì vậy? Là cô Tuyết. Tùng gặp người thở dốc rồi hạ chiếc ghế xuống. Dạ con xin lỗi. Con cứ tưởng cái gì? Cô thấy phòng của con có động cho nên lên xem thử nè. Dạ con tưởng trộm. Trộm cái gì mà gõ cửa? Thôi không có việc gì cô về ngủ tiếp đây. Cô Tuyết vừa đi, Tùng quay lại chiếc giường cầm điện thoại lên coi. Đồng hồ vừa điểm qua 12 giờ khiến cho tim nó nhói lên. Ngoài cửa sổ tiếng con chó vẫn cứ tiếp tục tru lên từng hồi. Tùng đã bình tĩnh hơn trước. Cậu bước lại cửa sổ đưa ánh mắt nhìn ra ngoài. Con chó mực nó quanh quẩn như đang tìm kiếm một thứ gì đó. Rồi nó dừng lại, hướng về phía cậu, đưa ánh mắt hung dữ mà sủa lên từng tiếng. Cậu đã ở đây gần được 1 tuần rồi, không có lý gì nó lại thấy cậu mà lại sủa. Vậy thì nó sủa cái gì? Bất thình lình, từ bên trên cửa sổ, một khuôn mặt lộn xuống, đung đưa dắt dẻo trước mặt Tùng rồi vụt mất. Nó hoảng hốt hét toáng lên. Cô! Nó bỏ chạy trở vào trong, lao đến cánh cửa phòng. Nhưng cửa đã đóng chặt, giống như bị ai đó khóa từ bên ngoài. Không thể mở cửa. Nó một lần nữa quay lưng nhìn về phía cửa sổ. Ánh đèn trong phòng chập chờn rồi vụt tắt. Trong phòng tối đen như mực. Từ cửa sổ, 2 bàn tay máu bắt đầu bám vào mép cửa. Các ngón tay từ từ tiến lên từng chút một. Nỗi sợ hãi lớn dần, cho đến khi khuôn mặt đó thực sự hiện ra. Một khuôn mặt trắng toát, sần sùi, vết chém trên đầu nơi lộ ra một mảng não với những con dồi đang bò lúc nhúc. Tùng bàng hoàng kinh sợ, hai mắt cậu mở to nhìn nó, miệng cậu ú ớ. Tôi sai rồi, xin hãy tha cho tôi nhận tội. Mặc kệ lời Tùng nói, nó vẫn lạnh lùng tiến về phía cậu. Những bước chân của nó đi tới đâu, để lại dưới nền đất toàn máu là máu. Cơ thể Tùng rung lên bần bật, miệng cậu há hốc. Nó đang từng bước lại gần bên cậu. Tay nó đưa lên vết chém, túm lấy những con dồi còn đang bò lổm nhổm, cho vào miệng nhai một cách ngon lành. Sự sợ hãi đến tột độ khiến cho Tùng bất chấp tất cả. Cậu lao người về phía cửa sổ. Cơ thể Tùng rơi xuống, từng mảng kính xuyên qua cơ thể. Một mảng kính đâm qua bụng tạo thành một lỗ thủng, ruột gan theo đó mà lồi ra. Trước khi chết, Tùng đưa ánh mắt nhìn về phía nơi cửa sổ. Và nó đang đứng đó nhìn cậu, nhoẻn một nụ cười toét tới tận mang tai. Tùng chết đi, để lại trên gương mặt một nỗi sợ kinh hoàng. Cái chết của Long, rồi Tùng, không còn nghi ngờ gì nữa. Oan hồn của thằng Còi đã quay lại báo thù những kẻ gây ra cái chết thương tâm cho nó. Cả hai đồng bọn chết một cách bí ẩn, khiến cho thằng còn lại, thằng Quân, nó sợ hãi hơn bao giờ hết.
Bố mẹ ơi, cứu con không muốn chết. Thằng Quân quỳ xuống cầu xin bố mẹ nó. Bố nó đi đi lại lại. Trước mặt là con không được ra ngoài. Ta đã bỏ ra một số tiền lớn mời thầy giỏi về để bảo vệ con. Trong điện thoại thầy có dặn dò, hôm nay là ngày rằm, con cứ ở trong phòng, tuyệt đối không có được đi đâu. Gia công tổ tiên sẽ bảo vệ cho con đêm nay. Con nghe chưa? Dạ, con xin nghe. Đêm hôm đó, được sự dặn dò của bố mẹ, nó ngủ trong phòng thờ. Nửa đêm nó giật mình tỉnh giấc bởi cơn buồn tiểu. Nó đắn đo suy nghĩ không biết có nên đi ra ngoài hay không. Không chịu được nữa rồi. Mình đi ra ngoài 5 phút, chắc không sao đâu. Thế là nó mở cửa chạy một mạch vào nhà vệ sinh, kéo khóa quần cố gắng xả đi sự khó chịu ra bên ngoài. Bỗng dưng, từ bồn cầu, một cái đầu đang từ từ ngồi lên. Nó hoảng hốt tháo chạy. Đến cửa thì hai chân của nó bị túm giật mạnh lại, khiến cho nó ngã xuống. Tay nó cố gắng bám lấy mép cửa, miệng mồm không ngừng kêu gào lên: Cứu con với. Nó bị kéo, móng tay bấu sâu vào mép cửa, nơi các đầu ngón tay máu chảy ra. Nhưng nó nhất định không buông, bởi buông tay đồng nghĩa với cái chết. Sức mạnh của Quân không thể bị lại được, khiến cho cơ thể của nó dần bị kéo vào trong. Từng đoạn tay của nó để lại những vết máu dài trên sàn. Chân nó bắt đầu bị kéo lên bồn cầu. Rồi ngày mai chắc hẳn người ta sẽ thắc mắc tại sao cái xác của nó lại có thể nằm trong chiếc ống tiêu của bồn cầu. Nó sắp chết thì bất thình lình, hai tay nó được kéo lại là bố mẹ nó. Họ cố gắng ra sức kéo lại. Nó được kéo thoát khỏi tay của quỷ dữ. Cả nhà nó lao đầu bỏ chạy, bởi bên bồn cầu là thằng Còi với khuôn mặt giận dữ đang nhìn về phía họ. Chạy về phòng thờ nhanh lên. Họ đang chạy đua với cái chết. May mắn lắm gia đình nó mới thoát chết. Đóng chặt cửa lại, mặc kệ bên ngoài tiếng thét giận dữ không ngừng vang lên. Cả nhà nó quỳ gập đầu bái lại tổ tiên. Khuôn mặt ai nấy đều trắng bệch vì sợ hãi. Ngày hôm sau, người thầy được bố mẹ nó mời đã tới. Trước mắt thầy sẽ ở lại bên cạnh nó, còn bố mẹ nó buộc phải rời đi để đảm bảo an toàn cho cả nhà. Còn với Nam, cậu cảm thấy hả hê hơn bao giờ hết. Những kẻ có tội đều đang phải trả giá. Rồi hôm nay, có một khách lạ đến nhà thằng Còi. Cả Nam và cô Thùy đều ở nhà, bởi vì khách đó là thầy làm ma cho thằng Còi. Dạ, con chào thầy. Cả nhà đã có mặt ở đây. Thầy có chuyện cần bàn bạc. Thấy thầy có vẻ rất lo lắng, cô Thùy mẹ thằng Còi cũng lo sợ theo. Dạ, mong thầy cứ nói thẳng. Mọi người đã biết cái chuyện mà hai người gây ra tai nạn cho thằng Còi đã chết rồi hay không? Thầy nhắc tới nó khiến cho Nam cảm thấy vô cùng khinh bỉ. Chúng nó chết là đáng đó thầy. Cô Liên mẹ của Nam vỗ vào người cậu, giọng cô run run. Dạ, cháu nó chưa có hiểu chuyện, xin thầy cứ nói thẳng đi. Hồi cháu nó mất do không có thời gian cụ thể, cho nên tôi không có để ý lắm. Nhưng rồi sau này có lời khai cộng với cái chết của hai cái tên mà đã hại cháu đó, cho nên tôi muốn báo với gia đình một chuyện. Thấy thầy ngập ngừng, cô Thùy ôm lấy tay thầy. Dạ, có phải là có chuyện với thằng Còi nhà con không thầy? Đúng vậy. Có thể là cháu nó chết vào giờ nặng, cùng với quán khí quá nhiều. Khả năng vong hồn đã quá quỷ rồi. Quá quỷ?
Lời thầy nói ra khiến cho mọi người đều khiếp sợ. Cô Thụy quá khóc khiến cho cô ngã người khỏi ghế. Mẹ tôi vội đỡ cô dậy. Cô khóc ôm lấy tay thầy. Số con của con nó đã khổ, nay chết đi lại xảy ra chuyện như vậy. Thầy rủ lòng thương xót mà cứu lấy nó. Thầy từ tốn đỡ cô dậy. Tôi đó sẽ cố gắng giúp cho nó có thể siêu thoát, đầu thai làm người. Nhưng mà tôi muốn bàn với gia đình trước. Hơn nữa tôi cần một người thật sự thân thiết với nó. Nam còn chưa hiểu quá quỷ là gì, nhưng nghe thầy nói liên quan đến cái chết của hai tên kia thì thật sự đã rất nghiêm trọng rồi. Hơn nữa cậu không muốn thằng bạn thân của mình trở thành cô hồn dã quỷ, lang thang cô đơn trên cõi trần. Dạ, thầy cần gì? Con hoàn toàn có thể giúp. Được rồi. Tôi thông báo với cả nhà trước như vậy thôi. Rất có thể người còn lại sẽ là cái mục tiêu tiếp theo. Không thể để cái sự việc này tiếp tục xảy ra được, cho nên tôi cần cậu giúp. Nghĩ đi nghĩ lại thì đúng thật là như vậy. Dù người ta có tội tình gì thì hãy cứ để pháp luật giải quyết. Cô Thụy và bố mẹ cũng khuyên Nam không nên cố chấp mà hãy cùng với thầy giúp thằng Cọi có thể siêu thoát. Đêm hôm đó, thầy bấm tay đoán là đêm nay sẽ có chuyện xảy ra, cho nên thầy và Nam đến nhà của thằng Quân. Thầy lập đàn bài trận và Nam sẽ dụ oan hồn của thằng Cọi vào trong. 11 giờ đêm, hai thầy trò vẫn phục ở ngoài cổng chờ đợi. Bên trong ông thầy được ba thằng Quân thuê, và thằng Quân cũng đang chờ. Người nó nơm nớp lo sợ, bởi đêm nay sẽ có một thứ đáng sợ tiếp tục tìm tới nó. Nè, bố mẹ tôi đã trả cho thầy rất là nhiều tiền. Thầy phải bảo vệ an toàn tuyệt đối cho tôi đó. Cậu hãy yên tâm vào khả năng của tôi. Đêm nay tôi nghĩ nhất định nó sẽ tới. Tôi sẽ bày thiên la địa võng để mà chờ nó. Đồng hồ điểm qua 12 giờ đêm. Ngoài trời màn đêm giá lạnh bao phủ lấy mọi cảnh vật. Không gian yên tĩnh im lặng đến ngột ngạt. Thầy ngồi đó nhắm mắt dưỡng thần. Phía bên cạnh, Nam đang rất hồi hộp. Lần đầu tiên trong đời cậu sẽ được chứng kiến cái thứ gọi là tâm linh. Ánh trăng chiếu rọi con đường trước nhà thằng Quân. Gió bắt đầu thổi, đem theo cái lạnh khiến cho Nam run cả người. Thầy mở mắt nhìn cậu. Chuẩn bị thôi, nó đến rồi. Nam gật đầu chuẩn bị tinh thần. Phía trong nhà thằng Quân vội vã giục thầy Đạo. Nè, tôi mà thấy xảy ra chuyện gì đó, thầy sẽ phải trả giá. Trước thái độ của nó, ông thầy Đạo cũng chỉ biết cam chịu, bởi vì đã trót nhận tiền. Bên ngoài cơn gió lùa những chiếc lá khô bay lên, tạo nên một quang cảnh mờ ảo. Nam nghe có tiếng bước chân đang vọng lại. Hít một hơi thật dài, cậu chạy ra. Còi ơi, là mày đúng không? Tao Nam nè. Tao về với mày đây nè. Đi cùng với tao đi. Tao sẽ đưa mày về nhà. Mọi thứ xung quanh như ngưng động lại. Nó đang đứng trước mặt cậu. Dù không nhìn thấy, nhưng Nam cảm nhận được sự có mặt của nó ở đây. Mày đang đứng trước mặt tao đúng không? Đi theo tao. Tao đưa mày về nhà. Nam bước đi về phía thầy, nơi trận pháp mà thầy đã bày sẵn. Nhưng oan hồn của thằng Còi không di chuyển, dường như nó cũng cảm nhận được sự nguy hiểm. Nam tiếp tục thuyết phục. Còi à, hãy tin tao. Tao là bạn thân duy nhất của mày mà. Tao sẽ không bao giờ làm hại mày đâu. Đi theo tao đi. Dường như sự tin tưởng vào Nam khiến cho nó bỏ qua tất cả sự hoài nghi mà đi theo cậu. Từng bước một, nó đã bước sâu vào bên trong trận pháp.
Nam khẽ thở dài. Siêu thoát đi. Kiếp sau á, tao tin ông trời sẽ có mắt, sẽ cho mày một cuộc sống thật tốt đẹp. Thầy Tiến bắt đầu làm phép. Xung quanh xuất hiện những đốm lửa tạo thành hình tròn dây quanh lấy trong hồn của thằng còi. Nó đã phát hiện ra mình bị lừa dối. Nó gầm lên, cố gắng lao ra bên ngoài, nhưng những bức tường lửa đã chặn nó lại. Nó vùng vẫy đau đớn. Nam ở ngoài vòng kia nhìn vào bên trong. Trời ơi, đúng là thằng còi bạn cậu. Dưới tác dụng của trận pháp, nguyên hình của nó đã hiện ra. Vết chém trên mặt vẫn còn, xung quanh toàn máu là máu. Cậu đau lòng hét lên. Còi, tao chỉ muốn tốt cho mày thôi. Hãy đi đầu thai làm người, bỏ qua thù hận. Kiếp sau mày sẽ tốt hơn. Dưới tác dụng của bài chú cộng với những lời nói chân thành từ Nam, thằng còi dường như đã bình tĩnh hơn. Nó ngồi xuống nghe tiếng kinh siêu độ của thầy. Từng vết máu trên người nó dần mất đi. Vết chém được lành lặn trở lại. Oán khí sắp được hóa giải. Nó chuẩn bị được giải thoát. Phía bên trong, thầy đạo dường như phát hiện ra có điều gì đó khác thường. Thầy bảo với thằng Quân: Ở bên ngoài xảy ra chuyện rồi. Thằng Quân và thầy đạo lập tức chạy ra. Bên ngoài mọi việc sắp thành công. Thì thằng Quân nó nhìn thấy thằng còi. Nó sợ hãi ra lệnh cho thầy đạo: Thầy mau lập tức tiêu diệt nó đi. Thầy đạo khó xử: Nó sắp được siêu thoát rồi, sẽ không làm hại được cậu đâu. Nhưng thằng Quân không nghe. Mặt nó đanh lại: Tôi không cần biết. Nếu thầy không ra tay giết nó đó thì được rồi, tôi sẽ tự giết nó. Nói rồi, nó cầm lá bùa mà thầy đạo đã đưa cho nó lúc trước, vứt thẳng vào người thằng còi, rồi lập tức tan biến, đáp vào bên trong trận. Cả Nam và thầy đạo đều hốt hoảng không kịp can ngăn nó. Nó không biết rằng lá bùa rơi vào bên trong sinh ra tác dụng ngược, khiến cho trận pháp mà thầy Tiến đã bày coi như thất bại. Thằng còi hai mắt nó quá đỏ, trợn lên nhìn tất cả mọi người. Toàn thân nó những vết máu bắt đầu trở lại, khuôn mặt cũng biến đổi. Nó cảm thấy bị phản bội, oán khí trong người tăng vọt. Nó gầm lên dữ tợn khiến cho mọi thứ xung quanh mù mịt bởi cát bụi. Nó đã thoát khỏi trận địa trong sự bất lực của thầy Tiến. Nam nhìn thấy ánh mắt cuối cùng của thằng còi. Nó nhìn cậu với một sự thất vọng. Nam điên lên, lao thẳng vào người thằng Quân. Thằng chó chết, lẽ ra tao nên để nó giết mày đi, cái đồ cặn bã của xã hội. Thằng Quân bị cậu đánh chỉ biết che đầu, cho đến khi Nam bị cản lại. Không chỉ Nam mà ánh mắt của hai thầy nhìn nó khiến nó sợ hãi. Nó đã gây ra một sai lầm chết người. Thầy đạo tức giận: Tôi không cần tiền của cậu nữa, cậu tự đi mà giải quyết vấn đề của mình đi. Nó hoảng hốt ôm lấy chân thầy: Thầy ơi cứu con, bao nhiêu tiền con cũng trả, xin thầy cứu con. Thầy đạo gạt tay nó ra: Cho tới bây giờ trong đầu cậu chỉ nghĩ đến tiền sao? Nó khóc trống lên: Thầy ơi con sai rồi, chỉ cần cứu con, cái gì con cũng chấp nhận cả. Thầy Tiến nhìn nó: Nè chàng trai trẻ, tôi và thầy đạo đây sẽ giúp cho cậu. Chỉ mong là sau vụ việc này, nếu cậu còn sống thì hãy tự thú trước pháp luật đi. Mặt nó tái đi, nhưng nó phải lựa chọn ngay lập tức. Dạ, con đồng ý. Thế là hai thầy thu dọn đồ đạc vào nhà. Còn lại Nam, cậu vẫn tự trách bản thân đã hại thằng còi. Trên tay đang cầm chiếc điện thoại đã hết sạch pin. Cậu thấy nó ở bên trong trận pháp lúc nãy. Có lẽ là do thằng còi bỏ lại. Chiếc điện thoại mà cậu dành dụm tiền để mua tặng nó lúc cậu lên trường nhập học. Những ngày đầu nó còn chăm chỉ gọi cho cậu, nhưng càng ngày
nó ít giận đi, không còn gọi cho cậu nữa. Cậu cũng không biết tại sao. Có lẽ mẹ nó sợ ảnh hưởng đến cậu mà bảo nó không nên gọi nhiều cho cậu. Cũng chính chiếc điện thoại ấy đã khiến nó mất mạng. Tối hôm trước cậu gọi cho nó, nói là sáng mai cậu sẽ bắt xe về. Cậu còn khoe là sẽ có quà cho nó nữa, khiến cho nó háo hức cả đêm. Tờ mờ sáng, 4 giờ nó đã chạy ra cổng làng để ngồi chờ cậu. Lúc đó 3 thằng thanh niên kia đi bay nhảy đập đá trở về. Chúng bắt gặp nó ngồi ở cổng làng. Chúng hùa lại trêu đùa. Một thằng trong đó phát hiện ra nó đang giữ khư khư cái điện thoại, đã tò mò giật mất của nó. Nó hoảng hốt tưởng chúng định lấy mất cái kỷ vật mà thằng bạn thân để lại. Nó lao vào cắn tay bọn chúng, cướp lại cái điện thoại, khiến một thằng nổi điên. Má nó, thằng chó này, mày dám cắn tao hả? Chúng mày đâu, chém nó! Chúng đi chơi đêm hay mang theo đồ để tự vệ, có sẵn trong tay. Chúng gây ra cái chết thương tâm cho nó. Nó dứt lại chiếc điện thoại, có lẽ nó giận cậu lắm. Nó cảm thấy bị tổn thương khi người nó trân quý nhất lại lừa nó. Cậu thấy buồn tủi. Cậu ngồi khóc một mình. Còi à, tao xin lỗi. Thầy Tiến đứng một bên nhìn cậu khóc. Thầy Tiến lại vỗ nhẹ lên đôi vai đang rung lên của cậu. Thôi con, không phải lỗi của con đâu. Cậu vẫn khóc, nhìn lên thầy. Khuôn mặt thầy hiền dịu. Thầy ơi, mọi chuyện rồi sẽ ra sao đây thầy? Ngày mai đó, chắc chắn nó sẽ lại tới. Thầy sẽ cố gắng hết sức mình để mà giúp nó. Đêm hôm ấy, tất cả mọi người ở lại nhà thằng Quân bàn cách giải quyết. Và cuối cùng thống nhất là sẽ để chính thằng Quân làm mồi nhử. Qua đợt này, do oán hận quá lớn cho nên sức mạnh oan hồn của thằng Còi cũng tăng lên. Hai thầy cũng chưa nắm vững được có thể kiểm soát nổi hay không, chỉ trông chờ vào số phận. Và cái ngày hôm sau đã tới. Lần này chắc chắn nó sẽ tới để trả thù tất cả. Màn đêm buông xuống, là lúc sức mạnh của tâm linh cực thịnh. 11 giờ đêm, xung quanh nhà thằng Quân từng cơn gió trích nổi lên, tạo thành những tia lốc xoáy bao quanh cuốn lấy căn nhà. Bên trong bàn ghế, mọi thứ trong nhà đều rung chuyển. Áp lực nặng nề đặt lên vai những người có mặt ở bên trong. Mọi người đều im lặng tập trung cao độ. Chiếc chuông đầu nhà kêu lên dữ dội, báo hiệu nó đã bước vào bên trong rồi. Trong phòng khách, thằng Quân ngồi chính giữa, bên cạnh là hai thầy, thầy Đạo và thầy Tiến. Nam ngồi bên cạnh thầy Tiến. Cậu đứng dậy. Còi à, tao xin lỗi chuyện hôm qua. Chuyện hôm qua là ngoài ý muốn thôi. Thằng Quân á, nó đã đồng ý ra tự thú. Mày sẽ được giải oan. Nghe tao siêu thoát làm người đi Còi. Nhưng lần này, lời nói của cậu chỉ làm tăng thêm sự giận dữ của con quỷ trong linh hồn thằng Còi. Một luồng sức mạnh vô hình khiến cho những chén trà đang rung rinh trên bàn bay xuống đất vỡ tan tành. Thầy Tiến lệnh cho Nam ngồi xuống. Thầy ném lá bùa về phía trước, và lập tức hình dạng của thằng Còi hiện ra. Không, nó không còn là thằng Còi nữa, mà
đã là một con quỷ thực sự. Hai mắt nó đỏ rực, các móng tay móng chân dài ra, tai nó nhọn quắt, cùng hai hàm răng sắc nhọn. Nó đưa tay lao về phía thằng Quân, khiến cho nó hét lên: Cô! Thầy Đạo ngay lập tức rời ghế lao ra cản nó lại. Thầy làm phép tấn công nó, nhưng dường như không có tác dụng. Nó cào lên người thầy một phát, móng tay xuyên qua quần áo cắm vào da thịt. Thầy bị văng ra một bên. Nó tiếp tục băng băng tiến về phía thằng Quân. Đến thầy Tiến xông lên chặn nó. Thầy Tiến có pháp lực cao hơn thầy Đạo, nhưng cũng không tránh khỏi kết cục bị văng ra đập vào tường. Thầy ngồi dậy ám hiệu cho thầy Đạo bắt đầu khởi động trận pháp. Bóng đèn bên trong nhà dở hết, chỉ còn lại những ánh lửa vây quanh lấy con quỷ. Hai thầy bắt đầu đọc chú. Con quỷ cũng bắt đầu phản kháng quyết liệt. Có những lúc cơ thể hai thầy ngã xuống, nhưng hai thầy vẫn ngồi dậy quyết tâm chống lại bóng tối. Thầy Đạo rồi thầy Tiến lần lượt thổ huyết. Các thầy sắp không thể chống cự được nữa rồi. Cứ thế này có lẽ hai thầy cũng sẽ thành oan hồn dưới tay nó thôi. Nam không biết phải làm sao để cứu được mọi người, cũng như cứu được thằng bạn thân của cậu. Con quỷ đưa mắt nhìn lên trần nhà. Nó mỉm cười quái dị nhìn hai thầy, rồi thét lên một tiếng gào khủng khiếp. Lập tức mái nhà thủng một lỗ lớn, đưa ánh trăng đêm chiếu thẳng vào người nó. Nó ngẩng cao cổ lên hút lấy nguồn sức mạnh to lớn của bóng tối. Cơ thể nó, những luồng khói đen bốc lên nghi ngút. Nó quay lại với cặp mắt đỏ lửa, đưa tay về phía thầy Tiến. Lập tức cơ thể thầy bị nhấc bổng lên, bay ngược về phía nó. Cổ thầy bị bàn tay nó túm lấy bóp chặt vào. Thầy Tiến cố gắng vùng vẫy, nhưng không thể thoát khỏi sức mạnh của quỷ dữ. Thầy thôi thóp, mắt thầy dại dần đi. Nam bàng hoàng, cậu chạy lại ôm lấy cánh tay của nó. Nó đưa mắt nhìn cậu, ánh mắt nó đầy thù hận. Tay còn lại của nó cũng túm lấy cổ cậu, siết thật chặt, khiến cho khóe miệng của Nam máu không ngừng chảy ra. Mắt cậu nhòe đi. Cậu nhìn nó. Coi à, mày còn nhớ không? Lần đầu tiên tao dẫn mày tới trường, tao với mày phải trốn bắt bảo vệ mới vô được. Vào đến nơi mày thét lên sung sướng. Lần đầu tiên mày được thấy ngôi nhà lớn tới như vậy, mày nhớ không Còi? Giọng Nam từ từ vang lên, những kỷ niệm vui vẻ của hai đứa tràn về. Khóe mắt con quỷ khẽ động đậy, tay nó giật thả lỏng ra. Còn nữa, mày nhớ con Bông không? Tao đi học nó ở nhà bầu bạn với mày. Giờ này chắc nó cũng đang nhớ mày lắm. Mắt con quỷ nhạt dần đi. Nó buông tay, thả thầy Tiến và Nam ra. Hai chân nó gục xuống. Nam không chạy. Cậu ở bên cạnh ôm lấy nó, cùng khóc với nó. Còi à, mày mãi mãi là bạn thân của tao, Còi à. Nó khóc lớn, ôm chặt lấy cậu. Còi nhớ mày lắm. Tao nhớ mày lắm. Còi, tao cũng nhớ mày. Tao rất là nhớ mày. Nam à, chúng nó muốn cướp chiếc điện thoại. Muốn cướp chiếc điện thoại đó. Tao biết, yên tâm. Tao cất cái điện thoại cẩn thận rồi. Thầy Tiến ngồi dậy, bắt đầu đọc chú. Cái hình dạng hiền lành của thằng Còi ngày nào trong con quỷ dần hiện ra. Kết thúc bài chú, Nam ôm lấy nó một lần cuối, vỗ nhẹ đôi vai gầy của nó. Còi, tạm biệt. Mọi thứ kết thúc. Thằng Quân sau đó lĩnh án 15 năm tù về tội cố ý giết người. Nó đã phải trả giá cho sai lầm của cuộc đời của mình. Nam rời quê lên thành phố, tiếp tục việc học của mình.
Lần nào về cậu cũng ra mộ thằng còi tâm sự với nó, nói cho nó nghe những gì mà cậu được học. Cầm chiếc điện thoại cũ trên tay, cậu thủ thỉ: Còi à, tao vẫn luôn giữ nó ở bên mình. Các bạn vừa nghe xong một cái tập truyện thứ hai của tác giả Tiểu Bá Vương. Với Huy thì đây là một tập truyện rất là hay. Huy cảm thấy cực kỳ cảm động về cái mối tình bạn giữa một người rất là bình thường và một cái cậu trai bị mang trong mình một căn bệnh. Tình bạn, đôi khi tình bạn nó không có giới hạn nào cả. Quan trọng là cái sự chân thành chúng ta dành cho nhau. Huy luôn quan niệm là chỉ cần chúng ta chân thành thì cái việc lựa chọn bạn cũng như những cái việc chúng ta làm cho bạn của mình luôn là đúng đắn và chân thật nhất. Một lần nữa Huy cũng cảm ơn Tiểu Bá Vương. Cảm ơn em đã viết cho anh một tập truyện rất là hay. Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian nghe Nguyễn Huy đọc truyện. Đừng quên hãy nhấn vào nút đăng ký để ủng hộ cho Huy nhé. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những video truyện sau.